Rồi, chào anh em nhé. Hôm nay giới thiệu với em cái mạch bơm nước này, dùng Arduino. Cái này như trên mạch này là mạch sơ đồ của Arduino Nano, nhưng mà mình không có cái Nano, mình chỉ có cái Arduino Uno thôi. Thì sơ đồ nó như này nhá. Màn hình đây là màn hình OLED nhá. Đó. Và VCC này, cấp nguồn 5V này, GND này. Đây, GND. Và GND sẽ nối vào cái chân chung của cái đây là cái bể nước của mình nhé. D10 là 100% này, D9 là 80, đây D8 là 60. Đấy, các mực nước của nó đây nhá, từ D10, D9, D8, D7, D6. Và còn cái chân D5 này nó sẽ xuất tín hiệu nguồn dương ấy, nó xuất ra để nó kích hoạt cho con chan nghịch này, BC547 nhá. Thì khi mà có cái nguồn đi qua con chợ này, khi là con chan này kích được nhận được điện áp dương thì nó sẽ dẫn đây, nó sẽ dẫn nguồn âm từ chân 3, đây là chân E, hai chân 3 và chân 1 nó sẽ thông nhau, và nguồn âm nó ra đây cấp cho bông led để báo máy bơm hoạt động nhá. Đây, và nguồn âm nó sẽ cấp vào con relay này để đóng máy bơm nhá. Đấy, đóng ngắt máy bơm. Thì mạch nhìn nó cũng đơn giản thôi. Rồi, thì mình cũng có thử nghiệm rồi. Thực ra thì cái này đây cho anh em xem cái tí mình mở ra cho anh em xem cái đây, cho anh em xem cái phần đây, lập trình của nó nhé. Thì cái file lập trình của nó thì khai báo đây, phần khai báo. Cái này thì mình cũng tải tham khảo về ở trên mạng thôi, không phải mình lập trình nhá. Không, mình chưa học lập trình đâu. Đây, pin mode này, đầu ra là chân 5 này, output xuất tín hiệu này. Đấy, khai báo input từ chân 2, 3, 4 đến chân 10 nhá. Đây, khai báo hiển thị đây. Đây, và khi mình tải cái này về ấy, thì cái phần khai báo chân số 9 và chân số 8 này là mình phải chỉnh lại này. Ở đây thì khi mới về là nó đây, chỗ này là chân cũng hiển thị chân 8 này, thì khi mình thấy thì mình phải chỉnh sửa lại chỗ này nhá, sửa lại chân 9 đây. Đấy, 8, 6, 4, 2 đây. Rồi. Đây anh em nhá. Rồi. Rồi, đây anh em nhé, cái mạch mình thử nghiệm đây, màn hình OLED đây nhá. Đó, thì khi mình nạp phần mềm vào cho cái Arduino này thì nó sẽ hiện, khi mình kích cấp nguồn cho nó ấy, thì nó sẽ hiển thị như này. Đó. Và cái chân GND đây nhá, mình nối dài ra để cho anh em xem này. Thì như nào, ví dụ như là khi mà cái chân GND này nó chập vào cái chân ra chân số 10 thì nó sẽ báo là 100% nhé. Đây, chập vào chân số 10 cho anh em xem này. Đó, 100%. Và khi này là mức nước là cao nhất nhé. Và khi mức nước hạ xuống nó chân số 9 này là 80 này. Đó, anh em nhìn thấy chưa? Đấy, 80% nhá. Rồi xuống chân số 8 này, 60 này. Đó. Số 7 này, 40 này. Số 6 này. Đây, số 6 đây. 20% nhá. Là báo 5 mức nước, từ 100% xuống 20%. Đó, còn chân số 5 là chân xuất tín hiệu, là xuất nguồn để kích mở máy bơm nhá. Đấy, chân số 4 thì đây cho anh em xem chân số 4 nhá. Là cái tắt bơm này, nó hiển thị off này.
Đó, kích vào cái là đây là chân số 4 thì mình sẽ nối vào một cái nút nhấn nhá. Đó, để tắt mở máy bơm bằng tay. Chân số 3 này là chuyển chế độ nhá, từ auto chuyển sang chế độ là bằng tay nhá. Đó, này là để auto. Thì khi mình để auto thì chỗ máy bơm thì nó đang 0% thì nó sẽ hiển thị là on này, là bơm sẽ hoạt động nhá. Là chân số 5 nó đang xuất tín hiệu ra dương đấy. Đó. Rồi, còn chân số 2 thì mình thấy nó thay đổi cái số giây này, 0, 5, 10, 15, 20. Đấy, em nhìn rõ nha, để mình không to tí nhá. Đây, thì khi mà kích hoạt vào chân số 2 ấy, thì nó sẽ, cái này thì mình tham khảo sau nhá, tại vì cái này mình chưa tìm hiểu đâu. Đấy, khi nào mình lắp hoàn thiện cái mạch đấy vào rồi mình sẽ hoàn thiện sau nhá. Giới thiệu sau anh em, tại vì bây giờ mình cũng mới lắp xong cái mạch này thôi, để thử nghiệm thôi. Sau đấy là mình sẽ cho đóng vào hộp và có nút nhấn và có relay đàng hoàng, nó đầy đủ giống như là cái sơ đồ mình vừa xem ấy. Rồi, phần 1 đến này thôi nhá. Phần 2 thì mình sẽ hoàn thiện cái mạch bơm có màn hình OLED, dùng mạch Arduino Uno nhá. Này mình thấy khá thú vị anh em ạ. Rồi, chào anh em nhé.